Hello mọi người nhé, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel Tô Vẽ Tranh trên kênh YouTube của mình. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tô màu hoàn thành cho bức tranh, đó chính là một chú tôm biển có một đôi mắt rất là to tròn. Và chúng ta sẽ cùng nhau tô màu cho chú tôm biển của mình nhé. Mình sẽ tô cái màu cho khuôn mặt này là màu vàng nhé. Tiếp theo phần lưng dưới mình sẽ tô màu xanh lá nhé. Phần bụng mình sẽ tô màu xanh lá. Chào mừng tất cả các bạn đã đến với chuyên mục tô màu cho những bức tranh trên YouTube của mình nhé. Hãy cùng mình tô màu và trang trí cho bức tranh về một đàn lợn nha các bạn. Những chú lợn mẹ đang nằm và cho những chú lợn. Tiếp theo mình sẽ tô màu xanh dương ở phần lưng nhé. Mình sẽ tô màu hồng cho chú lợn mẹ nha. Tiếp theo phần đôi chân thì mình sẽ tô màu đỏ. Phần hai cái càng to này ở trước mình sẽ tô màu đỏ. Theo như chú lợn con sẽ tô một càng nha.
bạn, đây là video tô màu cho một chú tôm nhiều màu sắc nha. Hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo trên kênh của mình. Các bạn theo dõi video hãy nhớ để lại cho mình một lượt like, một lượt share cũng như đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều video tô màu nữa mà mình sẽ đăng tải trên kênh rất là nhá. Bye bye, xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo trên kênh của mình.